Sandy Beach Non Nước Resort Đà Nẵng, thiên đường nghỉ dưỡng nằm cạnh bãi biển non nước xinh đẹp. Thiên nhiên ưu đãi cùng với những thiết kế trang nhã đã khiến Sandy Beach Non Nước Resort trở thành một không gian lãng mạn, đặc biệt phù hợp cho những đôi lứa lựa chọn làm nơi để thăng hoa và ghi dấu sự khởi đầu của hạnh phúc đôi lứa. Với 118 phòng, Sandy Beach Non Nước Resort như một ngôi làng nhỏ xinh xắn của xứ sở thần tiên, hiền lành giữa rừng dương xanh ngát. Được xây dựng theo phong cách đương đại và mang hơi thở nhiệt đới, với kiến trúc đặc trưng mang đậm tinh thần Việt, pha trộn với nét hoang sơ của thiên nhiên ban tặng. Sự hài hòa giữa thiên nhiên, tiện ích và dịch vụ là đặc điểm nổi bật của Sandy Beach Non Nước Resort. Vườn Moonlight, hồ bơi Garden Pool và Beach Pool là những điểm lý tưởng để tổ chức đám cưới ngoài trời và tạo điều kiện cho những ý tưởng thăng hoa cho một đám cưới khó quên. Sandy Beach Non Nước Resort hội tụ những yếu tố làm nên một đám cưới hoàn hảo cho đôi lứa: không gian dịch vụ ẩm thực đa dạng Á Âu, dịch vụ cưới chuyên nghiệp và đội ngũ nhân viên tận tâm. Khách hàng sẽ hài lòng với những món quà lưu niệm đầy ý nghĩa mà Sandy Beach dành tặng. After looking at many places, Han and I decided to have our wedding here at Sandy Beach for a variety of reasons. The location, it's a beautiful place, it's nice and quiet. The amount of services that are available and the staff has been exceptional. They've worked with us after hours and for many, many months, actually. I was going to say weeks, but it's coming together well. It looks beautiful. No rain today, so we're very happy to be here. Từ nguồn cảm hứng của không gian Sandy Beach Non Nước Resort, ngày 23 tháng 1, đám cưới lãng mạn của Hà và Bruce đã được tổ chức tại Garden Pool. Sự hài lòng của màu sắc, sự bất ngờ của ý tưởng và thăng hoa trong cảm xúc đã khiến đám cưới trở thành một kỷ niệm thú vị cho những người tham dự. The wedding today was absolutely beautiful, and here we are now at Sandy Beach Resort, which is absolutely out of this world. And to the wedding couple, I would like to wish them health, wealth, and honesty.
health in their body, mind, and spirit, wealth in the abundance of love they have for themselves and each other, and honesty that it shall always prevail in their wedding. I love you both. Thank you for coming. Chiếc thuyền tình yêu đưa đôi uyên ương cập bến bờ hạnh phúc là điểm nhấn của đám cưới, như một cái kết đẹp đẽ cho đôi lứa, tạo nên sự bất ngờ mà chỉ có ở Sandy Beach. Nhân viên nhà hàng với phong cách chuyên nghiệp sẽ đem lại sự hài lòng cho quý vị bằng những món ăn Âu Á đặc sắc. Trong khung cảnh lung linh sắc màu, Sandy Beach non nước đem lại sự lãng mạn không thể nào quên. Hãy đến đây để cùng Sandy Beach non nước resort chấp cánh cho giấc mơ hạnh phúc.